Lời người vua muôn vua, chúa các chúa mà đã không ngại hát khó khăn hảo sinh trong máng cỏ đơn hèn. Xin cho uy linh của ngài tỏa sáng trên con, để con biết sống khiêm nhu mỗi ngày, biết hy sinh vì người khác, biết dẹp bỏ những đố kỵ đen tối trong lòng, ngõ hầu xứng đáng đón chúa trong mùa Giáng sinh này. Thank you.
thứ và chấp nhận sự thiếu sót của tha nhân để sống xứng đáng là con cái Chúa. Xin cho thế giới luôn bình an và biết đón nhận ánh sáng chân lý của Ngài. Chúng con cũng xin cảm ơn quý cha, quý sơ, thầy phó tế và những vị ân nhân đã luôn nâng đỡ và ủng hộ ca đoàn chúng con. Xin kính chúc quý cha, quý sơ, quý thầy phó tế và toàn thể cộng đoàn chân Chúa một mùa Giáng sinh tràn đầy ân sủng Thiên Chúa. Xin cho mọi người luôn tìm được sự ấm áp từ tha nhân và từ tình yêu gia đình. Và cũng xin kính chúc mọi người một năm mới bình an, hạnh phúc.